The question for the head coach of UAE. The first question is, in your opinion, why did you choose Thailand for the place for training before you get to Vietnam? And in the roster, there is a player missing, which is a striker. And how do you respond to this? In our striker. Yeah, your striker. The fact that we prepared the most time in Thailand was that we had the experience in the preparation of the game against them. Preparation against Thailand, we had a very good training stage next to our hotel. And for me, very important that we in the big cities don't have to travel a long time to get on a training pitch and the quality of the training pitch. So in Thailand we could walk to the training pitch. And we were here 2 times and here it was not possible. And because of the flight time is 1 hour and 20 minutes and there is no time difference. And we came yesterday already, so that's the reason why we thought that this preparation is the best for our team. I never discussed players who cannot play because I cannot change that. So when a player of us cannot play because he's or injured or suspended, then another player will play. Về phía tôi là huấn luyện viên trưởng đội tuyển UAE thì tôi thấy được là chúng tôi đã có nhiều sự chuẩn bị trên đất Thái Lan. Khi chúng tôi đã tập trên đội tuyển trên đất Thái Lan thì chúng tôi được làm quen với thổ nhưỡng và cái khí hậu của đất nước Thái Lan và chúng tôi đã quen dần với việc đó. Và hôm qua chúng tôi đã có mặt tại Việt Nam để chuẩn bị kỹ lưỡng nhất cho trận đấu. Và về phía cầu thủ tiền đạo vắng mặt thì bản thân anh ấy có một chút vấn đề, có thể là chấn thương, có thể là bị nghỉ cấm thi đấu, thì điều đó tôi không thể làm gì, cho nên tôi không thể bình luận thêm về trường hợp này. Xin được phép hỏi huấn luyện viên Bert van Marwijk một câu hỏi là ông là người Hà Lan, có lẽ là ông có rất nhiều cái tình Hà Lan. Vì thì đội tuyển Anh chúng tôi có cầu thủ đang thi đấu Hà Lan, thì ông có rất nhiều thông tin về cầu thủ Hà Lan không đang thi đấu ở V-League cho Hà Lan hay không? Bởi vì ông là người Hà Lan và có rất nhiều quan hệ với đất này. Xin mời ông. The question for the head coach. We are acknowledged that you are from the Netherlands, right? Yes. So in the Vietnam national team, we have a player, Đoàn Văn Hậu, is playing for SC Heerenveen in the Netherlands. Are you aware of this player playing in the Netherlands and aware of his style of play? Yes, I'm aware of that. Yes. Vâng, tôi có biết được cầu thủ Đoàn Văn Hậu ở Hà Lan. Tôi xin hỏi một câu, tức là trong quá khứ thì người ta biết đến việc ông đã dẫn dắt đội tuyển Hà Lan đoạt ngôi nhà quân cúp 2010, nhưng mà đó là giải đấu mà Hà Lan chơi vui vẻ quá, giống như truyền thống của mình làm. Thì không biết là trận sắp tới đá Việt Nam ông sẽ áp dụng lối chơi như thế nào?
On the match against Vietnam tomorrow night, what style of play are you going to apply for the national team of UAE against Vietnam? What style? The style of play. Our own style of play. We always want to play our own style. That's it seems sounds easy, but it's not all the time so easy. And Vietnam, they have their own style, and I like teams who try to play always in their own style. And it's difficult to play against. We analyze them very well, and yes, we want to play also in our own style. So it's very interesting. Technical, it will be an interesting game. Ok, nếu mà để mô tả về lối chơi của đội tuyển UAE mà tôi có thể áp dụng thì nghe có vẻ dễ nhưng mà thực ra cũng không dễ cho lắm. Tôi đã theo dõi được đội tuyển Việt Nam và lối chơi của đội tuyển Việt Nam ở trong những trận đấu gần đây, và đặc biệt là tôi rất ấn tượng với lối chơi của các bạn, với lối chơi của đội tuyển vô cùng đa dạng. Đội ngũ của chúng tôi đã có phân tích được các lối chơi của đội tuyển Việt Nam trước khi trận đấu ngày mai, và để nói về lối chơi của đội tuyển UAE trong trận đấu ngày mai thì chúng tôi sẽ cố chơi với lối chơi mang đặc trưng của riêng đội tuyển chúng tôi, và tôi có thể nói được là trận đấu ngày mai sẽ là một trận đấu vô cùng thú vị. Hello, hỏi cầu thủ là anh là một cầu thủ rất kinh nghiệm thì anh đánh giá là sở mới, và anh nghĩ thế nào về khí hậu của Hà Nội khác biệt gì đâu Thái Lan không? The question for the players. Yeah. As a very experienced players, what are your remarks on the games tomorrow night, and what differences do you notice about the climate between Hanoi and Thailand? سؤال لك اللاعب، بما انك لاعب خبره، ماذا يمثل لك مباراه الغد امام منتخب فيتنام؟ السؤال الاول. السؤال الثاني، الظروف المناخيه بالنظر الى تايلاند وفيتنام، هل ترى اي فارق او تحس في فارق في الظروف المناخيه في الجو؟ يمكن مباراة فيتنام يمكن يعني مباراة فيتنام بكرة طبعا الكل عارف اللاعبين جاهزين ان شاء الله للمباراة هذه، ونحاول نقدم كل ما عندنا بخصوص المباراة. وخصوص الجو بالعكس الاجواء هذه يعني قريبة حتى من دولة الامارات كرطوبة والاجواء والامطار خفيفة، وان شاء الله اللاعبين يعني يقدرون يتغلبون على هالاشياء ان شاء الله. Well, actually, me, myself, and all the players are quite ready for the game of tomorrow, and they know exactly what does it represent for us as a national team. That's the first part of the question. The second part of the question regarding the climate conditions, I think it's not only close to Thailand, but also to UAE, because humidity, high humidity, and sometimes it's raining also in UAE, not that much, but I think it wouldn't be a problem. There is no much difference between two climate conditions. Về những gì tôi nghĩ về trận đấu ngày mai thì bản thân tôi và các đồng đội đã nghiên cứu rất kỹ về trận đấu ngày mai và những gì chúng tôi có thể chuẩn bị được. Chúng tôi đã sẵn sàng cho trận đấu và chúng tôi biết được trước là chúng tôi sẽ phải chiến đấu hết mình vào buổi tối ngày mai. Về vấn đề khí hậu giữa Hà Nội và Thái Lan thì về khí hậu của Thái Lan khác xa nhiều so với khí hậu của Hà Nội. Tuy nhiên thì tôi nhận thấy được là khí hậu của Hà Nội lại gần sống ở đất nước của chúng tôi là nước UAE, có độ ẩm cao và thời tiết hôm nay lại có mưa. Tuy nhiên thì theo tôi nhận định được là về thời tiết và khí hậu thì không có gây ra những sự khó khăn nào cho chúng tôi, hay là có làm sự xáo trộn gì cho trận đấu. Chúng tôi sẽ chiến đấu dưới bất kể điều kiện nào.
Tôi xin hỏi nhân viên của quay không biết thì Bert van Marwijk và ông có những cái gì đối thủ trong cái trận đấu sắp tới. Và thêm một ý nữa đó là năm 2007 Việt Nam từng đánh bại UAE ở vòng chung kết Asian Cup, thì ông có thông tin về trận đấu đó, ông có theo dõi giữa trận đấu đó và bây giờ theo cái hai người đá khác nhau như thế nào? The question for the head coach is upon the games tomorrow night. What do you know about head coach Park Hang Seo of Vietnam national teams, and what do you know about our the changes and adjustments that coaches has put on the Vietnam national team? And the second question is about the games between Vietnam and UAE in Asian Cup 2007, and we faced each other. Do you recall that game, and tell us what do you think about that game? What happened in the past hasn't interested me. This is a new situation. And the first question is, we took a long time to prepare for this game and to analyze our opponent. We always do this, and we know everything about the coach. But what I know, I will not tell you. You know, we were not prepared. Về chúng tôi thì chúng tôi đã tốn rất nhiều thời gian để nghiên cứu về mọi khía cạnh của đội tuyển Việt Nam, và đặc biệt là cũng có về huấn luyện viên Park Hang Seo. Tuy nhiên thì những kiến thức của tôi về việc huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Việt Nam thì không nhiều, cho nên chúng tôi sẽ không tiết lộ ra được nhiều cho các quý vị ngày hôm nay. Và về cái trận đấu năm 2007 giữa Việt Nam và UAE thì nó đã là quá khứ và tôi đã không nghiên cứu nhiều về trận đấu đó. Tôi muốn gửi đến huấn luyện viên của UAE là UAE đã thua Thái Lan ở trận đấu trước. Vậy thì ông có lo ngại về một cái kết quả không tốt cho Việt Nam một đối thủ khác ở ASEAN sắp tới không? The question for the head coach is: the UAE lost to Thailand in the previous games. Are you fear that the UAE will not get a good results games in front of Vietnam, one of another football powerhouses of ASEAN? No, I'm not afraid. Không, tôi không sợ điều đó xảy ra. We respect every opponent and also Vietnam. We also know that Vietnam is maybe the best opponent in this group. So it will not be an easy game. But what I already said, we are well prepared. Về phía chúng tôi thì đội tuyển chúng tôi tôn trọng tất cả các đối thủ trong bảng đấu này, và trong đó có Việt Nam. Và vì ý kiến của cá nhân tôi thấy được là Việt Nam là đối thủ mạnh nhất mà các đội bóng khác phải đối đầu trong bảng đấu này. Tuy nhiên thì với sự tôn trọng tối đa dành cho các đối thủ, trận đấu ngày mai chúng tôi đã chuẩn bị hết mức và đã sẵn sàng chiến đấu. Tôi xin có câu hỏi cho cầu thủ ạ. Tôi có đọc ở trên báo một cái nhận xét của ông Hassan Bolu, là cựu huấn luyện viên của câu lạc bộ Al Sadd. Ông có nói rằng là đây là trận đấu quyết định của UAE và cũng quyết định luôn cả cái ghế của huấn luyện viên trưởng Bert van Marwijk. Theo quan điểm của cá nhân anh thì điều này có đúng hay không, và các anh có chịu một cái sức ép nào trước trận đấu với Việt Nam không? Xin cảm ơn. The question for the players. As I read on the news from a writer named Hassan Bonu, and he's an editor, he said that this game is a very important game
that it can be leads to a decisions to the chair of the head coach and the faith of the entire UAE team. What do you think about this? You mean, This you remark? mean the coach of the national team? No, it's like a very big important game that Yeah, will but decide. what did say this person, Hassan? This person, what did he say? Anh ơi có thể nhắc lại câu hỏi được không I know with this person. ạ? Là vâng được. I read on the newspaper Okay. about the opinion of the head coach. His name, let me check. His name is Hassan Bolu. Hassan Bolu. Yeah, he said that it is the decisive game for UAE Yeah. as well as for the head coach. So, do you feel any pressure before the match? So the question is for the player, for the head coach, for the player. Thank you. اوكي. يقول لك قريت في مدرب اسمه حسن يقول ان هذه مباراه حاسمه بالنسبه لمصير المدرب بس البقاء من عدم. يقول ما عندي أول شيء هذا الاسم يمكن مش موجود عندنا. في النهاية احنا كلاعبين علينا ان نبذل قطاع بيننا مع المدرب الكبير وان شاء الله نوفق في المباراة وان شاء الله ثلاث نقاط. First of all, I think that this name doesn't exist. We didn't have this name in our country. What you mentioned, and secondly, I'm quite sure that all the players will do their best in order to get a good game and to get the 3 points out of this game with the big coach. And I hope that we'll be placed to win the game tomorrow. Good luck. Tôi hiểu được ý kiến của người đưa ra câu hỏi. Về ý kiến của nhà báo viết về trận đấu ngày hôm nay thì chúng tôi cũng không đặt sự quan trọng lắm về câu nói đó của người viết này. Về phía trận đấu ngày mai, tôi bản thân tôi và các đồng đội đều chuẩn bị từ A đến Z 100% sẽ hoàn thành và sẵn sàng cho trận đấu ngày hôm nay, và tôi cũng xin được nhắn nhủ tới đội tuyển Việt Nam là xin chúc may mắn. Did I say funny thing for the They photograph. start laughing. They start laughing when you say we don't have this name, right? Yeah, no. He said good luck. Yeah. I have the photographs. Yeah, sure. Yes. Thank you. Oh, thank you. Pleasure. Thank you. 형만 사장님 저는 앉으시고 lâm chân 앉으시고 저는 이쪽으로 Chúng ta sẽ tiếp tục với đội tuyển liên quan đến trận đấu và tiếp theo sẽ là đội tuyển Park Hang Seo và câu hỏi đầu tiên. Ladies and gentlemen, welcome to the press conference of the Vietnam national team with head coach Park Hang Seo and Cáp Lâm, the player, in the terms of the Asian qualifiers FIFA World Cup 2022 against UAE. The first questions. Xin mời câu hỏi đầu tiên. Các em xin có câu hỏi không ạ? Vâng, thưa bác, trận đấu sắp tới sẽ là trận
game của ông sau khi ông gia hạn hợp đồng với Quebec. Bây giờ ông gặp nhiều cái áp lực về chỉ số chờ đợi của người hâm mộ Việt Nam trong trận đấu sắp tới trước đội tuyển Việt Nam. Và ông có đánh giá gì về đội tuyển hay Đánh giá gì? Đánh giá đối thủ. Đấy thì 뭐 감독은 어쨌든 어느 팀이 팀을 하는 순간에 언제든 선수는 승리하기 위해서 당연히 준비하고 있고 또 승리하기 위해서 부담감을 갖는 사실입니다. cái nghề huấn luyện viên đó thì là các anh cũng biết là dù với tôi thì dù trận nào, dù đội nào, dù sân khách, dù sân nhà thì tôi luôn luôn muốn chiến thắng. Mà muốn chiến thắng thì chắc chắn là chúng ta phải có áp lực thôi. 재계약은 내년 2월 1일부터 시행되기 때문에 그런 재계약하고 시합하고 아무 관련이 없습니다. Cái việc tái ký hợp đồng thì thực ra là cái hợp đồng nó có thể bắt đầu từ tháng 1 tháng 1 tháng 5 cơ. Chính vì thế cho nên bây giờ nó cũng chưa ảnh hưởng gì đến cái trận đấu này đâu. UAE는 지금 무슨 일입니까? 태국한테 이제 이거 사실 UAE로 봤을 때 우리 경기가 감독으로서 굉장히 더 중요한 경기입니다. Chúng ta cũng biết là hiện nay thì đội UAE thì họ có 2 trận thắng, 1 trận thua, họ thua đó là thua tuyển Thái Lan. Và có thể nói rằng là đối với lại chính huấn luyện viên của đội UAE thì trận gặp Việt Nam chúng ta là trận quyết định và cực kỳ quan trọng với ông ta. 이 만바르크 감독은 네덜란드에서 굉장히 유명한 감독입니다. 남아공 12년전 남아공의 중도승을 네덜란드 팀은 중도승을 이끌었고 그 이후에 유럽 경기도 했지만 또 사우디 감독도 했고 감독도 했고 때문에 또 중동의 이런 부분에서는 사우디 감독을 인정하기 때문에 중동 축구에 대해서 어느 정도 이해를 할 수 있는 생각하고 있고 저도 이 감독의 성향이나 그런 부분에 대해서 그러면 좀 선수비 그 공격에 수비를 든든하게 하고 있는 생각이고 그렇게 봐도 축구를 하는 경향이 있고 또 중앙 미드필더를 조금 하는 경향이 있고 또 철저하게 상대 팀을 분석해서 우리 약점을 철저하게 집중적으로 공략하는 그런 성향의 감독이다. 그래서 그 종합해 보면 UAE는 우리 경기에 가을 것이라고 생각하고 있다. 그게 일반 천지 자기들이 90분 내내 그렇게 할 수 없기 때문에 어느 시점에 자기들이 승부수를 띄울 건지는 알 수 없지만 또 전략적으로 대응할 생각이고 어쨌든 우리도 우리 나름대로 UAE에 대해서 충분히 있다고 생각하고 있다. 그래서 여러 가지 가상적으로 우리도 준비를 하고 있습니다. Em còn phải dịch nữa đúng không? Dịch tiếng Anh nữa đúng không? Em dịch nữa phải lúc nãy trước đi. 베트남어를 해야지. 이걸 해야지. 아니 그거 아니고 조금 전에 했던 영어 부분 아직 통역 안 했거든요. có cần dịch tiếng Anh không?
Tôi xin nói thêm rằng là đối với huấn luyện viên ông Van Marwijk là chúng ta biết là một huấn luyện viên khá là nổi tiếng của người Hà Lan. Chúng ta biết là năm 2010 thì ở Nam Phi thì ông chính là Á quân của cái giải vô địch của thế giới. Và sau đó thì ông sang Europe, sang châu Âu, và ông đã từng là huấn luyện viên của các đội ví dụ như là Saudi rồi là đội Úc. Theo tôi biết thì ông đã có thời gian nắm ở cái đội Trung Đông là gần 2 năm, cho nên là rất hiểu các đặc tính cũng như là cái đội cũng như là đặc tính của các cầu thủ ở Trung Đông. Tôi thì hiện nay cũng đang tập trung nỗ lực để phân tích cái đặc tính của huấn luyện viên này. Thì theo phân tích của chúng tôi thì chúng tôi thấy là huấn luyện viên này là một huấn luyện viên mà rất chú trọng vấn đề phòng ngự và luôn luôn ưu tiên phòng ngự, và tập trung một lối chơi đó là phòng ngự trước và sẽ nhắm vào cái việc là phản công nhanh, phản công sau. Cái nữa là ông ta sẽ bố trí khá nhiều các cái tiền vệ dày đặc ở khu vực giữa sân. Đặc điểm của ông này đó là cố gắng phân tích đối phương một cách triệt để và từ đó để tìm ra những cái điểm yếu của đối phương và sẽ đánh vào các cái điểm yếu đó. Về mặt tổng hợp lại thì có thể nói rằng là đội UAE thì họ sẽ tập trung tối đa cho cái trận đấu gặp chúng ta ngày mai, và tôi nghĩ họ sẽ có một số thời điểm họ sẽ chơi tắt tay với chúng ta. Tôi nghĩ rằng là 90 phút họ không thể chơi tắt tay được, nhưng mà ở một thời điểm nào đó, có thể là cuối hiệp 1 hoặc là một thời điểm nào đó thì họ sẽ dồn mọi sức để họ quyết thắng chúng ta. Chúng ta cũng phải, hiện nay thì chúng tôi cũng đang chuẩn bị khá nhiều cái phương án và chúng tôi cũng chuẩn bị xây những cái đối sách để xử lý, để gọi là ứng phó với những cái tình huống xảy ra. The first question for the head coach is, this is your first game after a renewal contract with the VFF. Do you feel pressure from gaining the numbers that VFF has signed in the contract? And what are your remarks on the national team of United Arab Emirates? And his answer is, every game on home games and away games, we would all want to gain victories. And on the contracts, on my contract, it starts in January 2020. So this game is unaffected. For the UAE team, they have had 2 wins and 1 lose in this group. And to the head coach of UAE, this is also a decisive game for the head coach. He's a very famous coach. He's a runner-up leading the Netherlands in South Africa in the 2010 World Cup. And he has run on some of this Middle Eastern teams for 2 years, so he understands clearly on the Middle Eastern players. And I am now analyzing very hard on this coach. And he's known to be famous for more on defense and more on fast break offense. And his midfield players is very thick. So the midfield is the best place for us to put pressure on. And he is known for finding the weakness of the opponent and focus on that weakness. So I believe in the upcoming game tomorrow night, it will be a full pressurized on us. So we will have to be ready. We are preparing on the options and the tactics against UAE and against this head coach. Tôi xin câu hỏi là cầu thủ đối thủ UAE là đối thủ có thể khá tốt, họ cũng có những cơ thể sử dụng bóng nên luôn đạt giáo viên. Thì bản thân ông thì bộ thì ông đã chuẩn bị những cái gì để có thể đối phó tốt nhất với những đánh bóng có bóng của đối thủ.
mong được có một cái nhắc nhở họ sẽ sẵn sàng cho số còn lại. Trận Thái Lan vừa rồi có là HLV Park Hang Seo là không, và trận đấu đó có rất nhiều cái kế hoạch mà tính toán trước của Việt Nam trong cái trận đấu này. 감독님께 질문한 거예요. UAE 태국한테 지었어요. 감독님 태국한테 진다는 것이 감독님한테는 좀 의외로운 결과라고 생각을 하죠. 태국한테 지었다는 UAE 감독님 생각하시기에 과연 그 결과가 어떻게 되는 것인지, 그리고 혹시 그거 태국한테 짐으로써 나중에 못하는 팀한테 영향을 주는지. 축구라는 것은 항상 뇌의 실수가 일어나는 정신이기 때문에 뇌가 누구한테 졌다고 해서 특별하게 이변이라고는 말할 수는 없습니다. 더욱도 힘이 있습니다. 저는 그런 정도 태국이 UAE한테 이겼다고 해서 우리 팀한테 큰 영향은 그렇게 없고, 우리는 우리가 UAE를 상대로 잘 슬기롭게 대처해서 우리 최대 목표인 승리를 안내하는 것이 중요하기 때문에 그런 거에 대해서는 베이스가 굉장히 의미가 있습니다. Bóng đá nó là một môn thể thao mà chúng ta có rất là nhiều các cái biến số, chính vì thế cho nên bất cứ một cái kết quả nào nó có thể xảy ra. Việc đội UAE thua đội như đội Thái Lan tôi nghĩ nó cũng không phải là cái gì đó là một sự kiện gì đó đặc biệt cả. Chúng ta biết Thái cũng là đội rất là mạnh. Việc đội Thái đã thắng đội UAE hay đội UAE thua đội Thái cũng chẳng ảnh hưởng gì đến cái đội về tinh thần chuẩn bị hay cái kế hoạch chuẩn bị của chúng tôi cả. Đối với là gặp UAE hay là gặp đội nào trong nữa thì chúng tôi sẽ luôn cố gắng hướng đến mục tiêu thắng lợi, và chúng tôi sẽ cố gắng tiếp cận trận đấu một cách có chiến thuật nhất. Xin huấn luyện viên Park Hang Seo có thể chia sẻ về cái phong độ tình hình lực lượng của đội tuyển Việt Nam đến thời điểm này. Biết là ông có người chốt danh sách 23 cầu thủ, nhưng có thể công bố hai cái cầu thủ bị loại, hay nữa là hai cái cầu thủ mà mới từ nước ngoài trở về, thì ông có thể chia sẻ về phong độ của bạn Công Phượng và Văn Hậu không? Xin cảm ơn. 그러니까 전체 선수 전체 컨디션을 보는 것도 그리고 혹시 오늘 23명 민간 최종 우승이죠. 박영철 사막권 선수 리뷰시고, 그리고 유럽에서 온 공평과 남포 컨디션 몸 상태를 보는 거죠. Cho anh hỏi thầy trả lời. 잘라서 대답할 수 있어요. 잘라서 질문을 해주세요. 지금 질문은 팀 전체 컨디션. 전체 팀 분위기나 자기는 잘 준비되어 있습니다. 정신적으로나 육체적으로 잘 준비되어 있습니다. Về cái bầu không khí cũng như cái tinh thần của đội chúng tôi thì tốt, về tình hình phong độ, về sức khỏe, về mặt là tâm lý, nói chung đến hiện nay chúng tôi chuẩn bị tốt. 다음 동동이 방금 동동이 딱 부상이 있는데 시합은 업무진으로부터 받기로는 시합이 없다고 이야기를 들었습니다. Hiện nay thì có chấn thương về cái gối, cái
tay của Đỗ Hùng Dũng, nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là theo ý kiến của bác sĩ thì hiện nay là trong nó cũng không ảnh hưởng gì đến cái việc thi đấu. 우리 선수가 25명인데 오늘 맥날은 좋습니다만 제가 두 명의 선수한테 아직 홍보를 하지 않았습니다. 두 명의 선수 아직 밝힐 수 없습니다. 먼저 선수한테 예를 시키고 밝히는 게 있기 때문에 아직 제가 선수한테 이야기하지 않기 때문에 밝힐 수는 없습니다. Chúng tôi thì có 25 cầu thủ nhưng mà bây giờ thì mình phải rút danh sách xuống 23 thôi. Nhưng cũng mong thông cảm với tôi là thực ra thì tôi cũng chưa thông báo, chưa nói chuyện chính thức với lại hai cái cầu thủ là bị loại, chính vì thế cho nên là cũng xin phép là chúng tôi không công bố ở đây. 홍콩하고 파울은 일단 이번에 미소가 많습니다. 일단 많이 통하니까 친구들하고 말을 많이 할 수 있다는 것에 대해서 제가 바로 즐거운 것 같습니다. Còn Công Phượng và Văn Hậu thì hiện nay đã trở về với đội và tôi thấy rằng là các cậu ấy luôn luôn là nở nụ cười rất là vui vẻ trong cái quá trình hòa hợp, trong cái quá trình là tập trung cùng với đội, thấy nói nhiều lắm, thấy trao đổi rất là nhiều. Tôi nghĩ là cái bầu không khí như thế là rất là tốt với hai bạn đó. 뭐 시차가 있는데 내일 점검해봐도 일단 수면은 8시간 이상 자고 공부를 했습니다. Cũng các bạn có thể có một cái vấn đề đó là vấn đề thích ứng với múi giờ, nhưng mà bây giờ thì các bạn cũng đã ngủ đủ trên 8 tiếng rồi, cho nên tôi nghĩ là chắc là cái thời gian ngủ cũng đã đủ và các bạn cũng có thể là tình mọi thứ đều là tốt đẹp. 몸 상태도 좀 좋은 편이고 일단 컨디션은 문제가 없는데 이제 경기력이 어느 정도인지는 조금 더 오늘 훈련까지 보고 결정하시면. Tình trạng sức khỏe thì tôi thấy tốt, sức khỏe thì tốt, tuy nhiên là có cái một số các vấn đề như phong độ hoặc là cái cảm giác chơi bóng thì tôi nghĩ là trong ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ có cái buổi tập thêm cuối cùng thì chúng ta sẽ quyết định. Thầy là em tự có một cái liên tưởng là huấn luyện viên gần nhất sau khi thua đội chúng ta mà bị mất chức cũng là người Hà Lan. Huấn luyện viên Bert van Marwijk cũng là người Hà Lan và người hâm mộ Việt Nam cũng như là báo giới rất là mong muốn là chúng ta sẽ có một chiến thắng trước đội bóng UAE của người Hà Lan. Vậy cái mong ước của người Việt Nam như vậy có cơ sở hay không? Xin cảm ơn thầy. 최근에 감독님 지도하는 팀이 한 팀이 또 다른 레전드 감독들이 많았잖아요. 수빈도 감독. 그 팀이 끝나가지고 그 사람 수빈 감독을 또 해고 당했고요. 또 이번에 또 내년 또 수빈 또 레전드 감독을 또 다시 만나겠는데 또 이상한 사람도 입장으로서 경기도 이기게 했거든요. 이기는 것이 그런 관련 내 이길 수 있는 그런 우리가 그런 근거가 확정이 되는 것입니다. 그 질문은 내가 답하는 게 옳지 않다고 생각한다. 그 연기하고 그 분의 그 시위 문제하고 그 인간적인 거는 예의에 맞지 않다고 생각하기 때문에 그런 부분에 대해서는 답하지 않는 걸로 하겠다. Có lẽ là tôi xin phép là tôi không trả lời câu hỏi này đâu, bởi vì tôi nghĩ là nó cũng không phải là phép lịch sự. Nếu như chúng ta đi trả lời những cái việc như vậy, chúng ta 나는 나와 선수들은 어느 경기든 어느 팀이든 승리하기 위해서 최선을 다할 뿐이다. tôi và các cầu thủ chỉ là nỗ lực hết sức để chiến thắng mọi cái trận đấu mà chúng tôi sẽ thi đấu. Tôi cũng xin gửi ông Park và cảm ơn là huấn luyện viên của UAE đã chăm sóc sức khỏe của mình. Ông ta nói là theo quan điểm cá nhân ấy thì Việt Nam là đội mạnh nhất bảng G, thì cái ý kiến của Park và cảm ơn như thế nào? Cảm ơn. của lâm 대통령이 질문하는 것 같은데 lâm trả lời trước đi. 질문 내용이 좀 전에 이걸 감독이
깨달은 못한 힘은 지조에 우리 지조자는 지조에 제일 강한 힘이다. 이 생각에 대해서 Em ở đội quốc gia sẽ của một số tổ chức còn câu hỏi đội bóng mang lại mạnh nhất hay không thì so với cả trận thì mình biết được. 이 감독이 한마디 감독이 싸움을 협회 준비에 대해서는 감사드리지만 결정은 존중하지 않습니다. Cảm ơn cái đánh giá cao của huấn luyện viên đội UAE đối với đội tuyển Việt Nam. Tôi nghĩ là chúng tôi không chủ quan đâu. 지금 이 팀에 그 감독 박마루 감독도 굉장히 여러 가지 수가 많을 수 있는 감독이고 분명히 지금 태국과 졌기 때문에 이 경기에 어떤 승부수를 가지고 올 가능성이 충분히 있습니다. 또 이번에 그 UAE에 10번은 된 거지만 또 3번, 4번이 주로 주전권 많이 뜯는 선수가 오지 않았다는 거에 대해서 아직 그렇지만 뭔가 분명히 변화를 줘서 승부수를 이을 수 있는 충분한 능력을 가진 분이기 때문에 방심하지 않고 준비해 보자 생각하고 있습니다. Nhưng mà tôi nghĩ rằng là ông huấn luyện viên này là một huấn luyện viên có rất là nhiều phép tính, và do là cái trận trước thì họ đã thua Thái này, cho nên là tôi nghĩ rằng là trận này thì ông ta sẽ chơi tất tay với Việt Nam, chúng ta quyết thắng bằng được đấy. Hiện nay thì đội tuyển UAE đã vắng các cầu thủ, theo chúng tôi biết là vắng cầu thủ số 7, vắng cầu thủ số 13, cầu thủ số 14. Đây là những cầu thủ đã từng thi đấu chính ở trong các cái trận đấu gần đây. Tôi nghĩ rằng là họ chắc chắn là họ đến đây ấy, và họ cũng chuẩn bị rất là kỹ, và chắc chắn là họ sẽ mang rất là nhiều cái sự thay đổi trong cái trận đấu tiếp cận với chúng ta. Và ông huấn luyện viên này cũng là một người có đầy đủ năng lực để tạo ra cái sự thay đổi đó. Chúng tôi cũng hiểu điều này và đang chuẩn bị tốt cho trận đấu. Xin hỏi của huấn luyện viên Park Hang Seo. Sáng nay thì tôi có nghe thông tin là xác nhận là sẽ không thể đá cái giải của châu Á đầu năm tới. Không biết là ông đã nghe thông tin này chưa và cái cảm giác của ông như thế nào về cái tin này. Thứ hai là khi mà nó ký hợp đồng thi đấu ở Hà Lan thì ông yêu cầu khai cái điều khoản là sẽ về đá ở một bên với châu Á không? Xin lỗi câu hỏi liên quan đến trận đấu của bạn, trận đấu thì Bao sơ là trước khi bước vào trận đấu của em của Thái Lan thì gia đình ông cụ thể là vợ và con trai ông có chia sẻ với ông điều gì không, cũng như là khi mà ông được tài kết rồi như là thế nào? Vâng, là câu hỏi liên quan trận đấu không liên quan trận đấu tôi sẽ không tiếp nhận, và chúng ta sẽ trao đổi lên trên bảo đảm game. 아나운서는 나중에 그가 스스로 고양이 오늘 시작한다면 나가지고 생각합니다. Thôi thì vấn đầu của Văn Hậu tôi nghĩ là liên đoàn sẽ có ý kiến chính thức sau trận đấu này. 그는 다음 형태이기 때문에 주의에 말씀드리도록 하겠습니다. Rồi chúng ta còn một trận đấu với Thái nữa, sắp tới chúng ta tập trung với trận đấu đó, còn vấn đề đó chúng ta tạm bỏ qua đi. 우리 가족은 제가 시합에 있기 때문에 제가
분이 원고수 있고 집중하는 분이기 때문에 저한테 전화도 하지 오지 않는 편입니다. 뭐 제가 샤워에 가서 도와줄 수 있고 gia đình tôi thì biết là tính tôi thì cũng rất là nhạy cảm với lại các cái trận đấu, phải dồn hết mọi sức cho việc tập trung vào trận đấu, cho nên là thường vào những cái trận đấu như này thì gia đình tôi chẳng điện thoại đâu, gần như là không điện thoại gì cả. Thầy ra một câu hỏi cuối cùng. Ok. Em xin phép có hai câu hỏi nhẹ nhàng. Câu hỏi thì là hai ý như này, thì là ngày mai thì khả năng là trời sẽ mưa, thì không biết là thầy Park có sự chuẩn bị như thế nào cho cái thời tiết mà nếu mưa trên sân Mỹ Đình. Thứ hai là đội UAE có nói rằng họ sẽ chơi phòng thủ phản công của chúng ta, vậy chúng ta sẽ đối đầu với cái đối chơi này như nào, bởi vì là phần lớn chúng ta đối đầu với các đội bóng tại Tây Á là mình chơi phòng thủ phản công. Cảm ơn. 이거 오버도 있거든요. 그리고 이것도 뭐 팀 감독을 선수들이 꼭 연습이라는 그 전략을 하겠다고 하는데 이걸 과연 우리가 어떻게 준비를 하는지. 내일 일기예보를 보면 내일 8시에 10% 정도밖에 올 확률이 없다고 생각하고 있습니다. Theo tôi biết thì chúng tôi theo vào cái dự báo thời tiết thì ngày mai thì đây là cái tỷ lệ mưa vào cái giờ 8 giờ tối mai khi chúng ta xem thi đấu thì tỷ lệ mưa nó chỉ khoảng có 10% thôi. Tất nhiên là dự báo thời tiết cũng có thể là sai. 문제는 오늘 우리가 7시 official 트레이닝을 할 때 이때 비 올 확률이 한 60%이기 때문에 이때 우리가 조심하면 된다고 생각합니다. Vấn đề là ngày hôm nay này, 7 giờ tối nay thì chúng tôi tập thì là theo tôi biết là hiện nay cái khả năng mưa là lên đến 60%. Chúng tôi phải chuẩn bị trong cái trận đấu hôm nay thôi. 그 감독이 무슨 이야기를 했는지는 모르겠지만은 지금 또 반바리 감독이 선수 공격에 성향은 오랫동안 지속되어 왔기 때문에 저는 그분의 이야기에 대해서는 생각하지 않고 우리 나름대로 거기에 대응할 수 있는 준비는 하고 있고 여기서 말씀드리는 것보다는 Còn lúc nãy ông huấn luyện viên của ông Vích có nói rằng là cái sẽ tập trung phòng ngự và sau đó sẽ phản công, thì cái câu thực tôi cũng đã có quá trình phân tích cái đặc tính của huấn luyện viên này, thì đó cũng là một cái có thể là một cái ý đúng, bởi vì xưa nay ông là người làm cái thường đi theo cái chiến thuật đó. Nhưng mà tôi nghĩ là tôi cũng chẳng quan tâm lắm đến cái việc ông nói gì đâu, bởi vì sao? Bởi vì là chúng ta không thể biết được. Cái quan trọng nhất là chúng ta sẽ phải chuẩn bị riêng cho đội chúng ta, chuẩn bị thật kỹ, chuẩn bị làm thế nào để chúng ta có thể ứng phó được mọi cái chiến thuật và cái kế hoạch mà chúng ta đưa ra. Cảm ơn. Thank you. Thank you, sir. Cảm ơn anh. Người đầu tiên, thầy bắt tay.